Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Kính lạy mười phương Phật, kính lạy mười phương Pháp, kính lạy mười phương Tăng. Nếu trước kia vô minh, con đã phạm lỗi lầm, nay sám hối ăn năn, nguyện ngăn chừa mãi mãi. Nếu trước kia sân hận, con đã thù ghét người, gây máu đổ đầu rơi, hay nhà tan cửa nát. Có khi bằng lời nói, con đã xúc phạm người, ý khinh bỉ chê cười, khiến cho người đau khổ. Có khi trong cơn giận, con đã đánh đập người, lòng lửa cháy bời bời, mặt dạ xoa hung dữ. Này quay về nẻo chánh, hiểu lầm lỗi ngày xưa, lòng trây trức vô bờ, xin cúi đầu sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nếu trước kia tham lam, con đã cướp đoạt người, hay ích kỷ cả đời, gây nên nhiều thiệt hại. Có khi vì tham muốn, con đã giữ thật nhiều, nhưng dùng chẳng bao nhiêu, trong khi bao người thiếu. Có khi vì hưởng thụ, con phung phí riêng mình, chẳng nghĩ đến chung quanh, rất nhiều người thiếu thốn. Biết đâu trong quá khứ, con đã lừa gạt người, người đau khổ cả đời, tội lỗi càng chồng chất. Này quay về nẻo chánh, hiểu lầm lỗi ngày xưa, lòng trây trức vô bờ, xin cúi đầu sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nếu trước kia khờ dại, chẳng biết điều đúng sai, mãi lo lắng sinh nhai, tâm mịt mờ loạn động, không hướng đi cao thượng, nghĩ những việc thấp hèn. Nếu trước kia sân hận, con đã thù ghét người, gây máu đổ đầu rơi, hay nhà tan cửa nát. Có khi bằng lời nói, con đã xúc phạm người, ý khinh bỉ chê cười, khiến cho người đau khổ. Có khi trong cơn giận, con đã đánh đập người, lòng lửa cháy bời bời, mặt dạ xoa hung dữ. Này quay về nẻo chánh, hiểu lầm lỗi ngày xưa, lòng trây trức vô bờ, xin cúi đầu sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nếu trước kia tham lam, con đã cướp đoạt người, hay ích kỷ cả đời, gây nên nhiều thiệt hại. Có khi vì tham muốn, con đã giữ thật nhiều, nhưng dùng chẳng bao nhiêu, trong khi bao người thiếu. Có khi vì hưởng thụ, con phung phí riêng mình, chẳng nghĩ đến chung quanh, rất nhiều người thiếu thốn. Biết đâu trong quá khứ, con đã lừa gạt người, người đau khổ cả đời, tội lỗi càng chồng chất. Này quay về nẻo chánh, hiểu lầm lỗi ngày xưa, lòng trây trức vô bờ, xin cúi đầu sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nếu trước kia khờ dại, chẳng biết điều đúng sai, mãi lo lắng sinh nhai, tâm mịt mờ loạn động, không hướng đi cao thượng, nghĩ những việc thấp hèn, đời lăn lộn bon chen, tầm thường và vô nghĩa. Không tin vào nghiệp báo, chẳng biết có luân hồi, gây tội mãi không thôi, đi dần vào tâm tối. Chẳng kính tin Tam Bảo, những bậc thánh phi thường, nên sống rất tầm thường, kiếm tìm điều hư ảo. Này quay về nẻo chánh, hiểu lầm lỗi ngày xưa.
Khi mà mình đặt cái combo 5 quyển sách kinh này sẽ có kèm một cái tờ giấy để hướng dẫn cho mình chép kinh đó các bạn. Đó, đây nè. Hướng dẫn chép kinh nè. Rất là đầy đủ luôn nha. Đó. Đây là quà tặng nè, một cái lá bồ đề màu vàng nha, mình có thể là bỏ bóp đồ cũng rất là ý nghĩa và linh thiêng đúng không các bạn. Và tặng kèm cho mình một cái sâu chuỗi nha, khi mà các bạn đặt cái combo mà 5 quyển sách chép kinh này nè, một sâu chuỗi nữa. Và đây là tặng kèm bút cho mình khi mình chép kinh luôn nha. Đây, tặng cho mình gồm 4 cái bút giống như vậy nè các bạn. Đó, 4 cái bút giống như vậy nha. Và tặng thêm 5 cái ngòi bút để cho mình xì cua khi mà mình chép kinh hết mực mình thay bút á. Rất là nhiều quà tặng luôn nha. Đây, 5 combo mà sách chép kinh gồm có là quyển sách là Dược Sư Lưu Ly Quang Vương Phật nha, quyển thứ nhất. Quyển thứ hai là Sổ Chép Kinh Sám Hối nè. Còn đây là quyển Chú Đại Bi nha. Quyển nào cũng in mờ cho mình dễ chép á các bạn. Đây, Chú Đại Bi. Còn đây là Vu Lan Báo Hiếu nha. Cuốn này bự nhất nè. Cuốn Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, cuốn này là siêu to luôn nha. Đó, mình có thể là vừa chép kinh mình vừa học thuộc luôn á các bạn.